con ơi, quân bào đã gây bao cảnh bão táp mưa xa làm cho nát tan gia đình hạnh phúc. Những ngày em mà thầm lặng trôi qua không bao giờ rợn sóng, trách cơn giông làm cho sao đồng mặt nước hồ thu tội lỗi ngày xưa hắn đã gây ra, thì ngày hôm nay chạy đâu cho thoát lưới trời lòng lòng không thoát mãi lòng tiền phòng mời tiếng băng ơi tay tí tiên con đồng tình mau tự trả thù cho cha dung tròn chữ hiếu chính vì mẹ con là người đi ra cuộc tình điên đảo. Giết đi con, giết đi con thôi thì giết cho rồi.